Họp này, xin hãy chào đón họ nhé. We have 4 newcomers attending this meeting today. Please welcome them as well. Cuộc họp sẽ kết thúc vào lúc 3 giờ 30 chiều. We are scheduled to end at exactly 3:30 p.m. Tôi hy vọng mọi người vẫn nhớ những gì chúng ta đã thảo luận trong cuộc họp trước. I hope everyone recalls what we discussed in our last meeting. Anh có thể nói cụ thể các vấn đề trước khi chúng ta bắt đầu bàn về giải pháp không? Would you mind detailing the problems before we begin to talk about solutions? Hãy lần lượt nêu nhận xét về ý tưởng của nhau nhé. Let's take turns to comment on each other's ideas. Anh có thể cho tôi biết mọi thứ đang tiến triển thế nào rồi không? Could you please tell us how everything is progressing? Tôi hiểu rằng vài người trong chúng ta phản đối kế hoạch này. I know that some of you oppose the plan. Hãy nói về những điểm mà chúng ta còn thiếu sót nhé. Let's talk about what we are lacking. Tôi e là chúng ta đang đi chệch hướng. Chúng ta nên tập trung vào vấn đề then chốt của hôm nay. I'm afraid that we are going off track. We should refocus the key issue of today. Tôi khuyên anh nên nghĩ lại về kế hoạch của mình. I would recommend that you should rethink your plan. Có nhiều ý kiến khác nhau và chúng ta không thể quyết định trong hôm nay. There is a mix of opinions and we are unable to make a decision today. Tôi xin lỗi, nhưng tôi chỉ muốn chắc chắn rằng chúng ta không hành động quá hấp tấp. I'm sorry, but I want to make sure that we don't get ahead of ourselves. Bây giờ tôi sẽ chuyển sang cho Kim. Cô ta sẽ nói về kế hoạch marketing. Now, I would like to hand it over to Kim, who will talk about the marketing plan. Chúng ta hãy cùng suy nghĩ để đưa ra một kế hoạch vào hôm nay nhé. Let's put our heads together and come up with a plan today. Xin chào, mời mọi người vào và ngồi xuống. Hello everyone, please come in and have a seat. Cảm ơn sự đón tiếp đồng nhiệt của các vị. Tôi rất vinh dự khi được tham gia buổi họp này. Thank you for your warm welcome. It's my pleasure to join this meeting. Chúng ta có nhiều nội dung cần phải giải quyết trong hôm nay. Hãy xem qua các mục tiêu của buổi họp chúng ta nhé. We have a lot of things to cover today. Let's go over our meeting objectives. Cảm ơn mọi người đã đến dù thông báo gấp. Thanks for coming here on short notice. Vâng, thưa mọi người, vui lòng hãy xem tài liệu ở trước mặt quý vị. Okay, everyone, please take a look at the handout in front of you. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian ở đây. Chúng ta hãy bắt đầu bằng việc chào hỏi lẫn nhau nhé. Thank you for taking the time to be here. Let us start by saying hello to each other. Xin lưu ý rằng chúng ta sẽ tuân thủ đúng lịch trình thời gian như quý vị đang thấy. Please take note that we will strictly adhering to the time schedule as seen in front of you. Quý vị có thể thoải mái đặt câu hỏi cho tôi trong khi tôi trình bày nhé. Please feel free to interrupt me if you have any questions. Mục đích của cuộc họp hôm nay là để giới thiệu về dự án mới của chúng ta. The purpose of today's meeting is to introduce our new project. Hôm nay chúng ta có hai chủ đề chính cần thảo luận.
We have two key topics to discuss today. Sẽ có 2 phiên họp, mỗi phiên kéo dài 1 tiếng với 30 phút nghỉ sau phiên thứ nhất. There will be two one-hour sections with a 30-minute break after the first section. Cô A sẽ ghi lại biên bản cuộc họp và sẽ gửi email cho mọi người vào chiều mai nhé. Mrs. A will be taking the minutes of the meeting and she will email them to everyone by tomorrow afternoon. Cuộc họp này là bàn về kế hoạch kinh doanh mới của chúng ta. The meeting is about our new business plan. Mục đích của cuộc họp hôm nay là chia sẻ ý tưởng và tìm cách để thúc đẩy doanh số của chúng ta. The purpose of today's meeting is to share ideas and find ways to boost our sales. Tôi không nghĩ là lúc này chúng ta nên thảo luận sâu hơn về nó. I don't think we should discuss it further now. Đừng ngại đặt câu hỏi cho tôi nếu mọi người không hiểu nhé. Please feel free to ask me if you don't understand. Trước khi chuyển sang một chủ đề khác, mọi người có câu hỏi nào không? Are there any questions before we move to another topic? Chắc hẳn đa số quý vị đều đã được thông báo về những vấn đề trong kế hoạch của chúng ta. Most of you may have already been informed of the problems with our plan. Đây là những người chịu trách nhiệm dự án. Chúng tôi tin rằng đây là cơ hội không thể bỏ qua. Those of us who are in charge of this project believe that we should not let this opportunity pass us by. Nhìn vào biểu đồ, mọi người có thể thấy doanh số bán hàng quý trước đã giảm đi 7%. Looking at the graph, you can see the sales figures for the last quarter fell 7%. Tôi ý thức được rằng chúng ta phải cố gắng hơn để củng cố thị phần của mình. I'm conscious of our need to put more efforts into strengthening our market share. Tôi e là chúng ta chỉ còn vài phút nên hãy chuyển sang kế hoạch tiếp thị nhé. I'm afraid we only have a few minutes left, so let's move on to the marketing plan. Chúng ta hãy tập trung vào vấn đề trọng yếu. Điều đó hãy đợi bàn thảo vào lúc khác nhé. Let's try to stay on the essential topic that can be discussed another time.